Sếp ơi sếp, tại sao là sếp phải ra đi sớm? Trời ơi là trời, nhan chưa chí hết đốt nãy giờ luôn. Thì giờ sếp vẫn còn một hơi ấm ư, tại sao lại như vậy? Sếp hãy nói cho em biết đi, tại sao sếp lại ngậm tỏi? Khi không tự nhiên sếp bay xuống dưới làm chi? Đến đồng đội. Lý do sếp muốn làm như vậy thì chắc muốn bảo vệ cậu thôi. Bảo sợi cái con khỉ đấy. Ồ. Chúng bay đấy. Cứ bay chứ đấy, đứng ở đằng sau luôn mà nhìn ta là cái đấu thôi. Bây giờ nham nó cũng điên vui rồi luôn như cục tay luôn rồi. Bây giờ lại một cái nữa, lại. Ai. À, ai hả? Cái gì? Thì ra đây mới là một siêu nhân lực bộ giao thực của mình nữa. Ơi, mẹ lo giáp vàng kìa. Im miệng. Tụi bay im hết cho tao đi, tụi bay im hết cho tao đi. Một hồi tao đại chiến hết tất cả những kẻ đã phản bội. Anh đồng ý đại chiến. Em rút quân nhá. Em cũng vậy, em cũng vậy. Chán. Hết. Cuối cùng cũng đến rồi. Hai mấy ba thằng lính kia đâu? Nó không chịu đi theo rồi. Tôi muốn gì? Ta sẽ khiêu chiến với người một trận hòa sống tới chết, chịu chứ? Muốn làm kẻ gì nhé? Được. Vô lại vô nha. Hey, nữa nè. Bị đặt đánh à? Sếp của ta chết là do ngươi cưỡng quái thú tế hư? Đúng, con thủy quái là do ta tự đến. Trời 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 kêu phải ném thử mùi lệ hại của mẹ lo giáp vàng của ta đây. Đánh mạnh vãi liền luôn. Trời ơi, ai da.